Sau bao năm nhân loại chờ mong, nay đến ngày Thiên Chúa thực hiện lời hứa. Ngôi hai Thiên Chúa xuống làm người, chia sẻ thân phận con người và để cứu độ con người. Mở đầu giây phút linh thiêng ấy, giây phút làm rung động đất trời, Thiên Chúa sai sứ thần Gabriel đến hội kiến với một trinh nữ tên là Maria. Giờ đây, chúng ta cùng gặp gỡ mẹ Maria trong những giây phút tuyệt vời nhất của mầu nhiệm cứu độ. Kính chào Đức Maria, người đầy ân sủng. Kính chào người được diễm phúc, Đức Chúa ở cùng. Maria, cô đừng sợ chi, cô sẽ mang thai sinh một nam nhi. Trẻ thơ tên là Giêsu, là đấng cao trọng, là con Đức Chúa. Thánh thần sẽ ngự xuống và quyền năng Ngài rợp bóng trên cô, nên trẻ thơ được sinh ra là đấng tinh tuyền, là con Chúa Trời. Hãy nhìn xem người chị dấu yêu đã có tin mừng, bởi vì Chúa đầy quyền năng, không gì gian khó Chúa không thể làm. Và sứ thần cáo biệt trinh nữ. Chính hai tiếng xin vâng của Đức Mẹ đã đem đến cho chúng ta ơn cứu độ. Thiên Chúa xuống làm người ở giữa trần gian, Chúa xuống mang bình an và giao hòa cho nhân loại.
trở lại làng Nazareth xứ Galilea, Đức Maria đang mang thai Chúa Cứu Thế và chung sống cùng bác thợ mộc Giuse. Họ đang ráo riết chuẩn bị vì ngày sinh hạ hài nhi sắp đến. Mọi chuyện tưởng sẽ êm ả trôi qua dưới mái nhà ấm cúng quen thuộc. Bỗng nhiên năm ấy có chiếu chỉ của đại đế Caesar Augusto. Nghe đây, chiếu chỉ của Hoàng đế Augusto. Truyền cho mọi người phải trở về nguyên quán của mình để đăng ký hộ khẩu. Ai bất tuân sẽ bị nghiêm trị. Nghe đây. Giuse nghe lệnh ấy không khỏi lo âu, vì Maria đã gần đến ngày sinh. Maria khẽ hỏi: Giuse ơi, liệu chúng ta có phải về quê để khai báo không? Có chứ, chắc là chúng ta phải về quê thôi, vì lệnh truyền cho tất cả mọi người không trừ một ai. Chà, đường đi từ Bắc vào Nam đâu có ngắn ngủi gì. Hơn nữa... Vậy không nán lại được hay sao? Không được đâu Maria ơi. Vì thời hạn bắt buộc chúng ta phải đi càng sớm càng tốt thì mới kịp đăng ký đấy. Nếu vậy thì mình chuẩn bị hành trang ngay đi. Mọi sự chỉ biết phó thác cho Thiên Chúa mà thôi.